Yes? Yes. Okay, thank you. I'm glad you came. See, my students, they are nonchalant. They say, oh, here he goes again. He speaks nonsense for an hour, and then we have to work. Anyway, that's the Dharma is called Master Buddha Dharma. Cái pháp là pháp dược sư Phật. It is a form of protection against accidental deaths or that kind of those types of injuries. Cái pháp dược sư là cái pháp để mà nó trì lại những cái hoại tử, những cái bị thương một cách mà bất ngờ như vậy. So for example, there are now a lot of people who are Uber drivers. Hàng bây giờ cái người lái xe cho Uber, right? Anyone are Uber drivers? You know anyone who drives Uber for Uber? Okay, they should be reciting the medicine master Buddhas. Những người đó phải nên niệm cái ngài dược sư Phật, hồng nhân dược sư Phật. I'm serious. So what you do is you recite this Buddha's name, and will prevent accidental deaths and injuries. Cái dược sư Phật, pháp dược sư Phật ấy, là nó ngừa cái bị hoại tử hoặc bị thương. Okay? I'd like to know what it is, how to do it. Không biết không? Yes? Yao Shi, if you're Chinese, you do Yao Shi Ru Lai. Okay? Or you can recite it in English like a medicine master Buddha. Okay? So when you meditate, khi quý vị ngồi thiền đó, quý vị có thể tụng hoặc tiếng Việt, tiếng or Korean. I don't know what Korean is. Do you know what Korean is? You don't know? When you look it up, it doesn't matter. You just recite either in any language, bất cứ cái ngôn ngữ gì nó không quan trọng. What you do when you meditate, lúc quý vị ngồi thiền đó, you meditate, you recite, you mentally, quý vị ngồi thiền đó, thì âm thầm mà tụng. You mentally, you silently recite. Okay, for example, the way I do is I say Yao Sư Ru Lại. Thầy đọc á, thầy tụng là dược sư Như Lai. I recite to my navel. So I say Yao Sư Ru Lại. So mentally contemplate reciting for my navel to hear it. Yao Sư Ru Lại, Yao Sư Ru Lại, Yao Sư Ru Lại. Okay? Hoặc là dược sư Như Lai, or Vietnamese, dược sư Như Lai, dược sư Như Lai, dược sư Như Lai. That's what you do when you meditate. Okay? Thì cái lúc ngồi thiền nên làm như vậy. Or you can say medicine master Buddha, medicine master Buddha, medicine master Buddha. Okay? And you should be, if you do that every day, nếu quý vị làm mỗi ngày, you recite 5 minutes. You sit meditate mỗi ngày, ngồi thiền 5 phút và tụng dược sư Như Lai, dược sư Như Lai. Okay? It will give you preventative measures against getting injured because of those activities. Vì làm như vậy thì được bảo vệ mà tránh những cái nạn như vậy. Yes? Okay. That's why in our temple tomorrow we have a celebration of this medicine master Buddha as a celebration Dharma assembly, because it's very useful for this our world, which is becoming a lot more dangerous because of these extremists who are proliferating everywhere. Bởi vì ngày mai có cái pháp hội dược sư Phật như vậy, tại vì cái pháp này rất là hữu dụng cho cái thế gian này. Càng ngày cái giặc khủng bố nó càng ngày nó càng trầm trọng. Okay. So if you like to recite it in Chinese, we can help you write down the spelling for you so that you know. Okay. Người nào muốn học tiếng Hoa mà không biết thì chúng tôi sẽ có thể nói mấy thầy mấy cô họ biên xuống cho quý vị. Okay. I highly recommend it. Okay. It's better to defend yourself, learn to prevent it from happening to you than be sorry. And tốt nhất là quý vị nên ngừa bệnh hơn là chữa bệnh. Because when you do that, not only are you protecting yourself,
Okay, if you be more skilled you actually are protecting people around you as well. Không phải riêng quý vị bảo vệ cho quý vị không, những người xung quanh quý vị sẽ được hưởng nữa. Okay. For example, depending on your level, tùy cái trình độ mỗi người. You know, if the higher level skills in chant, những người trình độ định lực mà cao hơn, thì người ta tùng, người ta sẽ bảo vệ nhiều người hơn. If these people who have samadhi power, they decide, giao sư rủ lại, they can protect wherever they go, they are protected. And the people around them are also protected. So for example, your children are protected when they're with you. Okay? Yes? That also works as well. The problem of mantra is different. Cái dược sư thần chú cũng được. You can also recite the medicine master mantra. Okay? But there's a catch with that mantra. Thường cái thần chú nó còn mạnh hơn nữa. Actually, the mantra is even more powerful than the Yao Shi Ru Lai or medicine master Buddha recitation alone. Thì cái tụng thần chú nó hiệu nghiệm hơn. Okay? For example, what happened to the old lady, như cái bà cụ, you know, she's gone already, she went to lunch hall to cook already. Bà đó không khi nào bà ngồi yên được hết. She's already working. I tell you last week about the fact she was sick and she had pain in her body, so she recited the mantras and it healed after a couple of hours. The pain went away. Did I tell you about that? Tuần trước ta kể quý vị nghe bà cụ tụng thần chú mà bà chữa xong cái bệnh bà không? You recite mantras. Actually, mantras can heal you. Tụng cái thần chú nó có thể chữa bệnh cho quý vị. Here's the proof right there. Đó là cái bà nó bằng cớ như vậy, bằng chứng là như vậy. So for example, medicine master mantra is a very, very good. Thành ra quý vị bị bệnh nên trì cái dược sư thần chú. Especially those of you who are sick, you should be maintaining, reciting a medicine master mantra. Quý vị những người nào bình hoàng đó nên tụng cái dược sư thần chú. Should recite it 5 minutes every single day. Okay? Better yet, you recite 108 times. Tốt hơn nữa, quý vị tụng cái thần chú đó, quý vị tụng 108 biến. You got these rosary beads. Oh, this is like 1,000 pieces. Cái này như cả triệu cái đây phải. Yeah, this one here. You get these things here, these rosary beads. Mấy cái sâu chuỗi này, it's about 108. Có 100 biến, 100 cái hộ. So, Namo Boche Padi Bisha Suchi Lubi Luli Boda Per La Shaya Da Tote Ola Ni Sama Sam Pudaya Tatu Dam Bisha Namo Cheda. That's one. And then you do it 108 times. It takes about 7 minutes. You recite at that speed. Tụng như thầy tụng hồi nãy như vậy là khoảng chừng tốt như 7 phút đến 8 phút, about 7 or 8 minutes. You do it every day. It's very good for you. It heals you. Okay? And also give you protection against accidental death or injuries. Okay? Và không phải riêng cái chữa bệnh quý vị không, nó còn cho quý vị cái sự phòng thân để mà tránh cái hoạn tử. Hoạn tử là chết bất ngờ, bất đắc gì nữa. Okay? Does it help? Yes. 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 Những người mà tụng không biết tụng á, for example, those you recite in Chinese here, and a lot of the people come on Saturday night when we recite occasionally, and they don't know what to be reciting. Tối thứ bảy chúng tôi thỉnh thoảng, lúc trước có thỉnh thoảng tụng cái dược sư thần chú này. Có nhiều người tới mà ta không biết tiếng Hoa. Doesn't matter. Okay, when you listen to the sound, okay, then you benefit from the recitation of the person who recites it. You get the same exact benefits. Thì cái lời quý vị nó giống như cái người đang tụng như vậy. This is why when we get together like this and we recite mantras or we recite the Buddha's name, là khi chúng ta mà họp lại như vậy mà tụng chú hoặc là niệm Phật, then what happens is that you get the same benefits of the person whose kung fu is higher than you. Cái việc tụng chú như vậy thì công phu người mà cao hơn cái vị tụng á, thì cái vị hưởng cái phước đó luôn.
Okay, exact same benefits, no different. So that's why it pays to go and practice with someone else who's better than you. Nên quý vị mà gặp đi tới mấy chỗ mà tu mà công phu người ta cao hơn mình, quý vị lợi lắm. Okay, it's worth the drive, trust me, because the benefits that you recite, you know, for example, you are a third dhyana and someone is sixth samadhi or who is an arhat, clearly they get a lot more out of these practices than you, okay? And you get the same benefits as they do. Okay, là quý vị được cái phước báo nó cũng giống như cái người công phu cao hơn mà luyện là niềm cùng chung với mình. Okay? However, the drawback is that once you leave, you go back to your own level. Cái khổ sau khi quý vị mà không đi rời rồi á, thì quý vị tụng á, chỉ cái ảnh hưởng, cái hiệu quả chỉ tới cái trình độ của quý vị thôi. This is why we provide training in chant, bởi chúng tôi mới dạy quý vị thiền. Because chant is a very systematic way to improve your skill levels. Cái thiền tông là một cái phương pháp rất hữu hiệu để giúp quý vị phát triển cái định lực quý vị rất là đẹp. Okay, so that once you have more concentration power, higher level of samadhi power, whatever you do, the benefits is far greater than a person at a low level. Cái trình độ quý vị cao thì cái phước, cái hiệu quả nó càng lớn hơn là trình độ những người thấp hơn. Okay. Besides, cái chuyện khác nữa, and also when you have higher samadhi power, khi mà quý vị có trình độ cao hơn, whether you recite a mantra, quý vị tìm niệm chú, or you count your breath, hoặc là đếm hơi thở, or you recite the Buddha's name, hoặc là quý vị niệm Phật. Okay, doesn't matter what you do. Okay, it feels better afterwards. Quý vị sẽ an lạc hơn nhiều. Okay. Any questions? The drawback on practicing mantras. Khi mà quý vị tụng luyện chú đó, anyone practices mantra? Ai luyện chú ở đây không? Raise your hand. Let me see. 1, 2, 3, 4. The rest, I don't know what the rest of you do with your time. Oh, what a shame. Cái vị thiền mà không luyện chú được, cái vị uổng lắm. Yeah, my master says if you meditate and you don't recite mantras, then you're missing quite a bit. Cái vị thiền mà không biết niệm chú nó uổng lắm. All right. So the problem with mantras is this. Yes. Niệm Phật. The recite the Buddha's name is very, very good. Cái vị niệm Phật rất là tốt. Again, it depends on what you're asking, you're seeking. Tùy cái mục tiêu cái vị niệm Phật để thiền để làm cái gì. Okay. If you recite the Buddha's name, primarily it's for rebirth. Thường cái vị niệm Phật đó là để cầu vãng sanh. Okay. It's not as effective if you're worried about these terrorists shooting at you or attacking you. Điều nó hiệu quả nó yếu hơn nếu nó không có hiệu nghiệm mạnh bằng nếu cái vị sợ là bị giặc khủng bố. Okay, if you're worried about the terrorists attacking you or getting in a car accident, hoặc lái xe bị xe tông, okay, bị tai nạn xe cộ, hoặc bị rớt máy bay, hoặc là you have airplanes, airplane accidents. Okay, someone blowing up your airplane. Okay, if you're worried about that, you should be reciting Yao Shi Ru Lai. Okay, cái việc như vậy á, thì quý vị nên tụng Dược Sư Phật. So Buddhism has many tools to address your particular needs. Phật giáo có rất nhiều cái pháp để mà đối ứng với những cái nhu cầu của quý vị. Okay. Now, going back to the question, what about reciting Buddha's name? Niệm Phật rất là hay.
If you meditate, I highly recommend you recite the Buddha's name. Nếu quý vị thiền á, thì khuyên quý vị nên niệm Phật. It's far better than counting your breath. Chẳng hạn như quý vị thiền mà niệm Phật nó tốt hơn là thiền mà đếm hơi thở. Anyone does breath counting? Ai đếm hơi thở không? When you meditate, it's very, very good. But it's far better to recite the Buddha's name. Đều cái niệm Phật đó hiệu nghiệm hơn là đếm hơi thở nhiều. Okay. Because when you recite the Buddha's name, you get some help from him. Tại vì khi niệm Phật đó, quý vị được Phật tới trợ lực. Được đệ tử Phật tới trợ lực. If you recite the Buddha's name, you get protection from him. And you also get protection from his students and his Dharma protectors. That's why it's much easier to enter samadhi. Thành lúc quý vị niệm Phật như vậy, dễ mà nhập định hơn. Okay? Now, going back to, but the mantras have more specific uses. Như cái thần chú đó, nó có cái dùng nó chính xác hơn. For example, it's like reciting Buddha's name is like chẳng hạn niệm Phật là giống như là uống thuốc aspirin, just like you're taking aspirin. Okay? But sometimes you need to take stronger medicine to address certain types of illness. Để lâu thỉnh thoảng tùy cái bệnh cái vị gì phải nên dùng cái thuốc nó mạnh hơn để mà trị nó. Whereas, okay, so that's the difference. The problem with mantras is what? Để cái thần chú nó có cái vấn đề. Does anyone know? I know it's popularized by the Tibetans. Những mấy bên Tây Tạng họ chuyên môn tụng chú. They specialize in reciting mantras. Okay? They don't realize it. To us, for Chan people, they don't realize they're doing it wrong. Đối với thiền tông chúng ta thì chúng tôi nhìn họ niệm chú như vậy, tôi biết ngay họ niệm trật. And this is a wrong method. Why is that? Am I being recorded? Oh my goodness. Oh, this looks so ugly. Okay, the Jewish people, they stand and go like this, right? Những người Do Thái, đạo Do Thái, ta làm như vậy, right? They stand for a wall in Jerusalem and they go and they enter samadhi. Họ nhập định. Okay, they can enter samadhi like this. Yes or no? Are you Jewish? No. Okay. Like this? Really, they can enter samadhi. Or the Sufis. Anyone follow the Sufis? Anyone know who Sufi is? No? It's somewhere in the Middle East or Turkey where they dance, they turn a twirl around. And they enter samadhi. Don't you dare laugh at them. They enter samadhi. Cái người Sufi ta vừa quay. They don't get dizzy, by the way. They get used to it. I know that I get really dizzy after 3 or 4 revolutions. Okay, my weak constitution. Okay, you get very dizzy, but they don't get dizzy. They go like this, and they wear these robes as well, so it's very, very pretty. Throw mặc cái áo zip nữa, nó quite đẹp lắm. Okay, and they enter samadhi. All right, but the Tibetans, they recite and go like this. Okay, and that's not a good way. Làm như vậy cũng không tốt nữa. Why is that? Yes. No, don't scare me, please. Don't scare me. Nó tại vì gặp ma, không có đâu. It's not like that. Yes. Yes. You in the back. Because there's action. There's no like realness. There's no, you are focusing more on the movement rather than Yes, Sarah.
this is you have to use the muscles, don't you? Huh? Cái việc làm như phải dùng sức phải không? Right? You have to use energy, aren't you? Làm như vậy là tốn sức, right? Isn't that energy better put to better use by not wasting it like this? Làm như vậy nhất chính là tốn sức. Very good. See, it's not very good use of your energy. You go hungry very fast. Không biết làm gì mau đói bụng lắm. So I go like this and I'm thinking of eating lunch already. Mới làm có vài tí xíu mà thầy bắt đầu đói bụng rồi. Especially when you meditate, quý vị, whether you recite the Buddha's name or mantras, you should be still. Quý vị, lúc mà thiền hoặc là niệm Phật hoặc là tụng chú phải ngồi yên. You should not move at all. Absolutely no movement. Okay? It's much easier to enter samadhi. Làm như vậy dễ nhập định hơn nhiều. And you're much more focused và chú ý nhiều hơn, mạnh hơn nhiều. The Sufis go like this. It's not very good level. They cannot reach the high level of samadhi. Họ mà quay như vậy, người Sufi quay như vậy, mặc dù nhập định được. Or the Jewish people, they go like this, they enter samadhi. Or the Tibetans in the Dalai Lama sect. Not all of them are like this, okay? Không phải ai cũng làm như vậy bên Tây Tạng đâu. Những cái nhóm của Dalai Lama mới làm như vậy thôi. Okay? I disagree with this approach. Thầy nghĩ đối với thiền tông, tinh thần thiền tông rất. Okay? By the way, there are other sects that are parallel to Dalai Lama also, to me, are better than Dalai Lama group. Đối với thầy, mấy cái nhóm mà tương ưng với ngài Dalai Lama có 4 cái nhóm. I think there are 4 schools, 4 lineages in Tibet. I know at least one is better than him. And this side, I hope they don't go like this. I haven't seen the practice yet. All I see is that the temples of Dalai Lama, because it gets on the video, PBS and all, you know. So I see a lot more of the videos of these people, and I see them like this, and I say, oh, this is not good. Okay? The guy size makes me dizzy. Am I offending anyone? I know a lot of you are followers of Dalai Lama and worship and revere him. So I'm only discussing in terms of the principles of practice. Thế có thể làm một vài số người mà không có hài lòng. Nhưng mà mình đang nói về cái lý của cái thiền là cái gì? Okay, we're discussing the principles of meditation. You don't want to waste your energy like this or like this or like this. Okay? Too much waste. Như vậy là phí sức quá này. Not very efficient. Okay? Because when you don't move, it's much easier for you to enter samadhi and to make progress. Tại cái việc không có đùn đẩy nữa, nó dễ tiến bộ hơn. Okay? Okay, now, what is the problem with the mantras? Cái vị tụng chú nó có vấn đề là gì? There's a problem when you maintain mantras. That's why I didn't teach mantras when I first started. I said, most of you should be reciting Yao Shi Ru Lai. Okay? That's good. Lúc thầy dạy cái Nhược Sư Như Lai, ít dạy cái Dược Sư Thần Chú. Why is that? Because when you maintain mantras, cái vị tụng chú đó, then you need to watch what you eat. Cái vị tụng chú đó phải kiêng cữ đồ ăn. Okay? For example, if you maintain mantras, hay những cái vị trì chú, okay? You should not be eating onion and garlic. Quý vị không nên ăn hành ăn tỏi. Anyone eats onion and garlic, raise your hands. All of you eating onion and garlic, okay? Okay, if you maintain mantras, you should not be eating onion and garlic. Why is that? Tại sao như vậy? Because when you eat onion and garlic,
you know, you need to go brush your teeth, right? Thường quý vị ăn hành tỏi là phải đánh răng, right? Am I correct? We all know that, right? Especially after you eat garlic. You go to the Italian restaurant, and you eat the pasta or pizza and so on, especially pasta. And you know that afterwards, people can smell your garlic breath, right? Yes or no? That's why after this Italian meal, you should be brushing your teeth. Okay. And sau khi ăn đồ ăn Ý nên đi đánh răng chứ. When you eat onion and garlic like that, okay, your breath is ruins your breath. Cứ ăn Ý nó hại cái hơi thở cái. And when you like that, you know, the bad breath, you recite mantras in order to command ghosts and spirits. Cái việc tụng chú để sai thần thai quỷ thần. And when you have bad breath, they don't listen to you. Và cái vị mà hơi thở nó hôi như vậy đó, quỷ thần không nghe lời cái này. Nó sẽ I don't want to listen to you. Go brush your teeth first. Okay. Even after you brush our teeth, you still can smell. They're that sensitive. Cái quỷ thần đó, nó thính, cái mũi nó thính vậy sao? Okay. It is said, for example, the dog's smell sense is like 1,000 more precise than our sense of smell. Chẳng hạn như người ta nói rằng những con chó đó, cái thính mũi nó thính khoảng gấp 1.000 lần cái mũi của mình. Okay. The ghosts and spirits are even higher than là cái tụi quỷ thần nó còn thính hơn nữa, nó còn nhạy hơn nữa. Okay. That's why so why when you recite mantras you need to watch your diet. Thành cái việc ăn tìm tụng thần chú đó thì phải để ý tới đồ ăn. That's the Tibetan, some of the Tibetan monks, they also eat meat and eggs and fish and so on. Nhiều vì Tây Tạng là Lạt Ma Tây Tạng lại còn ăn thịt nữa. Okay, it's better to be vegetarian. Tốt hơn thì thần chú nên ăn chay. Okay. Because remember, the mantras are the secret words to command ghosts and spirits. Cái thần chú đó về Phật giáo là những cái bí mật, danh từ bí mật để mà sai khiến quỷ thần. For example, this lady here, như cái bà cụ này, when she recite on the mantras, our mantra, khi mà cụ này dùng cái thần chú, she say attack him. Bà cụ tụng thần chú, bạn nói đánh vào nó. After a while, thì okay, we hear you, and they leave. Đánh nó qua, lúc nó sợ nó đau, nó bỏ nó chạy. You see that? That's how you heal yourself. Chữa bệnh như vậy đó. And when we heal, is that we use mantra and say, okay, attack him. Mình tụng thần chú, dược sư thần chú này, Nam Mô Bố Chê Pha Đi, nhưng mà mình đang sai thần chú để mà đánh. So we are ordering ghosts and spirits to attack it. That's why they leave. Okay, and that's what she was doing. So, okay. But if you do things that makes the ghosts and spirits less impressed with you, thành quý vị làm những chuyện trong ngày mà khiến tụi quỷ thần nó không có phục quý vị. So when you order them to do things, they say, we're not listening to you. Nên quý vị sai khiến nó không nghe lời. Okay, or they say, okay, I will listen to you, but I do it, a little bit. Hoặc là nó nghe lời nó làm tí thôi. That's why you have to recite the mantra a lot longer. Thành cái gì phải tụng chú nó lâu hơn nhiều. For example, instead of taking 2 hours to chase them away, thay vì tốn 2 tiếng là mà đuổi nó đi, you might need to recite 20 hours. Thì phải tụng 20 tiếng liên tiếp. See? Or 20 days, you can tụng 20 ngày. That's why.
But if you have affinities with mantras, by all means, để quý vị tụng chú nhiều đó, nó rất là tốt. It's a lot of it's a good thing to recite mantras. Okay. But there's also other complications that is beyond the scope of the chant class. Có những cái vấn đề phức tạp khác mà nó ngoài cái tầm của cái lớp thiền này, thầy không nói. Okay, anything else? Ai thắc mắc gì khác không? Yes. Phóng sanh nó có lợi gì? When you liberate life, it would help you improve, heal your illness. Vì phóng sanh đó, nó sẽ bớt bệnh. Okay. If you sit, quý vị người nào bệnh hoạn, then if you sit, then you ought to liberate life. Cái gì mà bệnh nên phóng sanh. Because that's what happens. Tại vì sao như vậy? Based on the concept of cause and effect, theo cái quan điểm của nhân quả đó. Okay. What do you do when you liberate living being? Khi quý vị phóng sanh chuyện gì xảy ra? What are you doing? You are extending their lives, aren't you? Quý vị đang kéo dài cái mạng sống của nó, right? Của chúng nó, correct? They're supposed to be fried and barbecue. Họ đáng lý những chúng sanh nó bị đáng lý phải bị chiên hoặc là bị nướng, okay? And you snatch them from the jaws of death. Quý vị giải cứu nó, okay? And you free them so that they can live the rest of their natural life. Khiến họ còn sống theo cái cuộc mạng sống thông thường của họ. So you creating the seeds for yourself to receive the same benefits. Thì quý vị làm như vậy đó, để có cái phước để mà mình cũng có kéo dài cái mạng sống của mình. Okay, so why do you die early? Tại sao quý vị chết sớm? Because of chết sớm tại vì besides accidental death. Ngoài chết sớm, ngoài ra cái bị tai nạn. What's the reason? What's the main reason for your death? Tại sao chết sớm vậy cụ? Biết không? He said because he doesn't know how to recite the Buddha's name. Good. Okay, go cook. Được rồi, okay. Đi nấu ăn đi, được rồi. Please go cook a good dish. Cụ đi nấu một món ăn ngon đi. She's a very good cook, by the way. Và cụ nấu ăn ngon đó. So you guys are lucky. Vì may mắn lắm đó. So why do we die? Tại sao chúng ta chết? Yes. Killing karma, tại sát, nghiệp sát. The killing karma translates into something. Cái nghiệp sát đó, nó có cái hậu quả. What happens when you have killing karmas? What happens? Okay. Yes. Killing karma, like I used to. I don't know about you, but when I was younger, in my younger days, okay, lúc mà thầy còn trẻ đó, I was living in Minnesota. In Minnesota, Minnesota, we have like 6 months or 8 months worth of winter. Minnesota thì bang Minnesota là có 6 tháng, 8 tháng tuyết. It's all covered with white stuff. It's beautiful. And guess what happens? In the winter time, there's nothing to do. Không có chuyện gì làm hết. So what did I do? I went hunting. Thầy mới đi săn. So my Vietnamese friend, có ông tài xế đó, cái ông làm trong sở đó. He's one of the workers in the company. He's an ex-pilot. Ông đó trước ông là phi công.
What's special about the Vietnamese pilots that anyone knows? Có ai biết cái ông phi công Việt Nam có cái biệt tài rất là hay? Anyone knows? Huh? Do you know, young man? Vietnamese pilot, they have very special skill. Mấy ông người phi công Việt Nam có cái tài hay lắm. Anyone? Huh? You know how to fly. Very good. What else? Really? Do you know the Vietnamese pilot, their strength? Huh? Bắn rồi kìa, no. Mắt nhìn rõ dễ sợ. They have their eyes are so sharp. So for example, we drive along the cornfields of Minnesota. Okay, we get up at 4 in the morning. Hồi đó 4 giờ sáng đã dậy rồi. Inhuman. Back then, 4 o'clock we got up already. Here now we get up at 3:30. Bây giờ xuất gia thì 3 giờ rưỡi phải dậy rồi. And maybe it was the preparation for my becoming a monk later. You asked me. Yes, Nancy agreed. Okay, so at 4 o'clock we get up. Okay, and we drive 45 minutes away from the city to the cornfields of Minnesota. Okay, lái 40 phút, 45 phút tới mấy cái đồng của lúa trồng corn. Okay, and it's all covered in white. Nó đều trắng bóc hết. No corn. Okay, only a lot of trees. Có nhiều cái cây lớn như thế. So we drive by, and he driving, ông vừa lái. Okay, he would look, and then he said, "Hey, right there." And what did he spot? He spots squirrels. Can you imagine squirrels? That's why he's so impressed. He can see squirrels when he's driving. Ông vừa lái xe vừa thấy được cái con sóc của luôn nữa. Mắt nó bé như vậy. That's how sharp his eyesight is. Because he used to fly, and he has his, his eyesight is so excellent. Mình thấy mấy con sóc. So what did I do? And then we said, stop. We stop down softly. We take out the shotgun. Lấy cái súng shotgun. Okay, the shotgun is too loud. Okay, so we take a 22 caliber. Lấy cái súng 22. Okay, bắn. Okay, and we use a scope, for example. Đương nhiên dùng cái ống nhòm. Okay. Okay, and sometimes the squirrel have only his head stick out about this much. Nhiều khi cái con sóc á, nó lộ cái đầu một tí xíu thôi này. About the eyes show up. There's a tree branch and it sticks out like this only. Nhiều khi con sóc nó thấy được chuyện này thôi nè. Okay, trước mặt là cái cây. So what did we do? We take our shotgun nè. Trường hợp như vậy. And take a shot. Why is that? Because the scope is not accurate. Cái súng 22 nó không có chính xác. So you better off using a shotgun. That's when you use a shotgun. And you go, okay, bắn một cái. Guess what happens? There's a squirrel. Can I describe it to you? And you promise not to get too upset at me and not change your opinion on me? Okay, this is my prior life. I'm not like this anymore. And what happens? The squirrel, he went like this. He flew up. He hit the brains. Okay? I'm sorry, ladies. Every time you hit a squirrel with a shotgun, it's going like this. And it flies off the tree and lands on the snow. Man, back then I was very proud. I said, oh, I'm such a good shot. Anyway, with all these killing karmas, okay, especially when you're so proud of killing them, nhất là khi mình rất là hãnh diện mình giết tụi nó như vậy, they get very upset. Nó rất là giận. When they die, they get very upset. They say, what did I do to you? Tôi làm gì ông bắn tôi chết? What did I do to you? Okay,
And they remember me as the killer. Lúc đó nó nhớ thầy là người giết nó. Okay? So now when I meditate, it comes and becomes a ghost and come and bites me on my knees. Bây giờ nó thành con quỷ, nó cắn. Okay? And there's some consequences of these killing karmas. So thường cái sát sanh nó có cái hậu quả. But in general, as a rule of thumb, for people who don't meditate, những người không thiền đó, we die because of what? Illness, bị bệnh. Right? Illness is when they come in, they invade your body and attack a particular part of the body. Bệnh là nó nhập vào cái cơ thể quý vị, nó tấn công một cái chỗ. Right? And it accelerates your body's decay, và khiến cơ thể quý vị nó hủy hoại lẹ hơn. Okay? That's the result of the killing karma. Đó là cái nghiệp của sát sinh. When you kill, you will usually suffer illness in the future as payback. Cái vì sát sinh thì trong tương lai sẽ bị bệnh để mà trả lại cái nghiệp sát đó. Yes or no? Does it make sense to you or not? Practically, that's the principle behind the cause and effect law, cause and effect in Buddhism. Đó là cái lý của nhân quả của Phật giáo mình. Yes. Flies? Is that the kind? Let me make sure I understand what you're talking about. Is that the kind that you use a swat this big, right? We used to have a lot of these swats in Vietnam. And it's this big with a little hand on you. Is that the one we're talking about? Yeah, I used to do that. Very good. Yes, applies to flies. Okay, it particularly applies to rất là ruồi nữa, especially when you kill someone. Giết người nó phiền lắm. Not a good thing. Because you take a life of a fly, take a life of a squirrel, okay? It's not as serious as taking a life of a human being. The law says so, by the way. Right? Because you measure by the severity of the life, the weight of the life, the importance of life that you're taking. So the consequences are heavier. For example, when you kill a cattle, okay? That's the price you have to pay is heavier than killing a fly, right? Giết con bò thì nó cái nghiệp nó nặng, kiểm soát nó nặng hơn giết con ruồi hoặc giết con kiến. Or you killing ants is not as serious as killing a horse. Yes? There's some consequences. So because of these killing karmas, they come back. By the way, they get angry, they're very upset, so they fall. Mấy cái con mình giết đó, the beings we kill, they tend to get very upset. Wouldn't you be upset? I would be very upset. Okay? When bị giết, thường là người ta nổi giận. They fall. They fall. And eventually they become ghosts. Sau này họ thành quỷ. And they become ghosts, and ghosts live for a long time. Mấy con quỷ nó sống lâu dễ sợ. They live for millions of years. Sống cả triệu năm. Okay? If you live to a million years, Thomas. Quý vị mà sống 1 triệu năm. Suppose you live a million years and you meditate for a million years, quý vị thiền cả triệu năm. You have some real công phu, won't you? Quý vị thiền cả triệu năm chắc chắn là có công phu, right? I wouldn't want to mess with you. Right? So now these ghosts,
They live for a million years and someone taught them, they come to the temple and they learn to meditate just like you. Tới chùa họ học thiền như quý vị. Yeah, they're here. They're here. And you wonder where they are, they're here. This is their house right there. Nhà tới đây này, nhà nó đây này. Okay? For you, those of you who are skeptical, ghosts are beings that are different wavelengths than ours, that's all. Cái người không tin thầy, cái con quỷ thần chỉ là ở cái làn sóng khác chúng ta thôi. For example, we have short waves, long waves, whatever, normal waves, visible waves, invisible waves, right? You cannot see them because they're at the spectrum. You cannot see with our naked eyes. That's all. Now they live a long time, and now they have some skills, and they live. You were the one who killed me 20 lifetimes ago. Nó nhớ lại, nhìn thấy nhá. Trước là mình cầm con sóc. 20 lifetimes ago, I was a squirrel, and he used a shotgun to shoot at me. Rồi ông đó 20 kiếp trước, ông dùng chuyên môn dùng súng shotgun để đi săn, ông giết mình này. No. Let's make him pay. You don't know. And they come attack you. And they make you sick. Những cái bị bệnh. Okay? So that young lady, cái bà cụ hồi nãy đó. So now she also practices. Bà cụ cũng tu. She learns mantras. Cũng tu thần chú. So when the ghost attacks her, she says, no, I attack you back. See, that's life. Yes? That's all. And you think you own the world, huh? Young lady, you think you're it? We share this space here with a lot of beings. Cái thế giới nào nó phức tạp lắm. Mình chỉ chia cái không gian này với những cái chúng sanh khác. Đừng tưởng của mình là ngon lành đâu. Yes. So what do we do? What do you do? You get sick. That's one way to pay it back. Okay. Beating them, is it paying back or not? No. You don't. Okay. So when you meditate and you endure the leg pains, làm sao bây giờ? Cái lúc với ngồi thiền á, cái chân cái bị đau. When you endure your leg pains, right there, you pay them back. Cái vì những cái đau chân đó là đang trả cái nợ đó. When you endure your leg pains, cái vì ngồi nhận cái chứng đau đó là người nó khỏe ra. You get healthier because you endure the leg pains. You endure the bum pains. Don't go and get the thing underneath because you're not paying them back. You say, I'm not paying you back. That's what you're doing. Okay? Cái thì ngồi đau, ngồi chừng ngồi đau và nhúc nhích là cái vì nó tôi không muốn trả. Ngồi mình cắn răng mình chịu thì mình đang trả cái nợ mình, trả cái nợ sát của mình. So when you sit there, you endure the leg pains, you endure the discomfort in your body, you're paying back your karmic debts. Cái vì trả lại cái nghiệp báo của mình. And because of that, you get healthier. Rồi giờ như vậy, quý vị trở thành khỏe mạnh hơn. Okay, we can explain to you in a form of chi. Chúng tôi có thể dùng cái quan niệm là khí để mà giảng cái vị biết. We can use chi to explain to you why you get healthier. Dùng cái khí để giảng cái biết tại sao cái việc khỏe. Okay. Yes or no? Okay. So that's why. In Buddhism, we believe that if you owe the bank money, it doesn't matter where you go, you still owe money, so you better off paying them back. Chúng tôi Phật giáo thì quan điểm là nợ thì phải trả, không có chạy nợ. We Buddhists don't believe in running away from the debts. We believe in paying them off. Chúng tôi chủ trương là trả nợ, chứ không chạy nợ. Okay? That's a difference. Khác biệt cho đó.
Yes. Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? So that's why when you meditate, our approach to meditation, bởi chúng tôi cái cách mà phương pháp chúng tôi thiền đó, we encourage you to endure the discomfort in your body. Thành cái lúc mà thiền chúng tôi khuyên quý vị nên nhận cái đau như vậy. That's for the primary reasons that you need. It will help make you healthier. Khi mình ngồi nhận cái đau như vậy sẽ khỏe mạnh lên. Yes. And you have more students than I do. Congratulations. Mm-hmm. Mm-hmm. What to do? You know, I really feel for you because my students come to me for the last 10 years. I've been teaching meditation. They come to me and say, Master, your chant is so wonderful, so powerful. How come my head is still so full of thoughts? And I said, mine too. Is my answer. Don't think you can clear your head just like that. It doesn't work. Okay? What you do is the process of meditation helps reduce the thinking. That's all it does. Okay? You are not at the level where you can clear your head yet. It takes a long time. The more skilled you are, the quicker you are at being able to still your thoughts. Okay, summon your thoughts. Okay, so there's a lot more involved than you think. So the way you teach children meditation is not to tell them to clear their head. Thành ra quý vị biết không, mình thiền mà muốn ngừng cái tư tưởng nó còn lâu quý vị mới có được cái trình độ, tới được trình độ nó khó tới lắm, không dễ lắm. Thành lúc mà dạy con nít học thiền, when you teach children meditation, okay, children needs positive reinforcement. Dạy con nít đó thì phải có cái cho thấy kết quả. Okay, it's just like training dolphins, giống như dạy mấy con cá what's called dolphin in Vietnamese? Cá heo. Got a cute name in Vietnamese. Vietnamese translation, dolphin is like the fish that is like a pig. I don't know why they call it like that. Maybe when they smile, they look like a pig. I don't know. But anyway, so it's kind of a cute name. So in Chesang, you train dolphins. How do you train dolphins? You need to give them fish. That's all. So you have to give them encouragement, give them rewards. Okay? So when I teach adults, it's much easier for me. Dạy hơn người lớn thì đối với thầy nó dễ hơn. Because I can talk to you and I say, this lady, for example, she's been coming off and on for a few months now. No, you, yeah. And now you're in first dhyana already. You feel better, don't you? When you meditate? No? Better than before? Yes? It feels good actually? Yes? The kind of good feeling that you never had before? Yes? Thì nhìn cô này tôi biết cô này nhập được sơ thiền rồi, rồi cô tới có tu tà như vậy thôi. Okay? When I teach adults, it's easy for me because I look at them and I say, oh, I know this is where you are and I can talk to you about the results. Okay? Dạy người lớn dễ, tại quý vị nhìn được cái trình độ quý vị, thầy biết quý vị ở đâu, quý vị thầy giảng quý vị biết tại sao quý vị nó lời cho quý vị. But children, they don't care about samadhi, right? Con nít nó đâu có cần biết là định đâu. They don't care. All they want is fun. Nó thích vui. So you teach children because it's cool. Okay?
The friends are doing it, and they say, "Oh, you work so well. You sit so still." That's what you teach them to do. You stress stillness. Don't move. Don't fidget. Okay, and you encourage them to do that. Okay, and that's by itself, by default. What does it mean when they can sit still like this? Normally, they are moving, right? Now you teach them and say, okay, don't move. And they're able to do that. What are you doing? You actually, what's happening to them is they have fewer thoughts for them to get this way. That's right there. You don't need to talk about it. It's a state. They cannot be like this unless they reduce the thinking, because the head is full of thinking. Oh, look at this. Oh, look. Oh. You see, these are thoughts. And if we tell them to sit still, what's happening is that these thoughts are getting reduced, getting fewer. That's all. Okay? It works already. So you should stress more on rewards and making it fun. And for children, it's like peer pressure, a kind of cool thing. You know, like she has one daughter, I try to teach her meditation. She has no reason to learn because she's competing with her mom and she knows she's going to lose. So there's no incentives. So you can't teach her that, okay? Children need incentives, just like adults. But the adults is easier because you're smart, you know. It doesn't take me long to entice you. With children, yuck. So you need to try candies, you need to try whatever it takes. Okay? That's what I do. You know, by the way, I have candies in my fridge as well. So when some of the kids behave, and oh, come, you're such a good girl here. You're like the boy who sits right there, you know, you don't know. Okay, shh. There's a boy in the morning. His name is Joseph. He doesn't come to my Chan class. Con nhỏ đó. He's 9 years old. 9 tuổi rồi. Okay. Between us. Okay, keep it between us. Don't tell his mom. Đừng nói mẹ nó nghe. 9 years old. Okay, I told his mom last year. Nói mẹ nó này. You have to teach him to read. Dạy nó đọc. I told her, you go home and read to him. Okay? Về nhà tối đọc. Every night I want you to go home and read to him. Về nhà tối nào bắt nó đọc. And for what purpose? So that he enjoys the story. Để nó thích nghe những câu chuyện. Okay? What for? So that he wants to read it himself when you're busy. Để nó thích tự đọc lấy khi mà con bận. So he started reading on his own. Pretty soon, bắt đầu nó tự đọc sách lấy. So he read all these books, he buy the whole series of books and he reads them himself. And the parents are lazy, so they buy books, they don't go to the libraries. If I were the parents, I go to libraries. Okay? Being a monk, that's what I do. That these people, they buy these sets of books. And he reads them and they throw them away. I read them and throw them away. Okay? So the other night, he, you know, like 3 weeks ago, 3 tuần trước, his mom told me, you know, he's reading Harry Potter. Bà mẹ nó khoe với thầy, nó đang đọc Harry Potter. I said, really? Thầy nói, ôi vậy hả? I said, wow, I was so proud of you. Thầy nói, thầy hãnh diện quá đi. Okay? And he said, yeah, you're proud of me? Nhỏ quá. Guess what? Now I see him and Master, I'm at book number 3 now. Bây giờ con đọc tới sách thứ 3 rồi. And guess what else? He sneaks in the Chan class. He sits right there in front of my eyes. He see, I meditate too. Bây giờ tọt vào thiền để mà khoe với thầy, con cũng thiền rồi nhưng mà con đọc sách không với nó. Children, they need positive reinforcement. Okay? Or whatever you need to do, whatever it takes to get them to cross their legs during that time period, it's good enough. Okay? And you know, funny thing happened, chuyện lạ lắm. There's a lady, I call it my Mayan princess, Sabina. How old is Sabina? Anyone knows? Anyone?
Sabine is about, I'd say he's about 5 or 6. Okay, cái cô em bé này khoảng 5-6 tuổi thôi. And she last weekend, last Sunday, Chủ nhật vừa rồi, she sat up there in the front row and listening to the lecture. Rồi mẹ với cô vào nghe thiền. And so we sit there and she has nothing to do, ngồi có chuyện để làm. So she decided to cross her legs, full lotus. Ngày cuối cùng ngồi nước nhít xong thấy mọi người, she look around, said, gee, everyone's sitting in full lotus, ai cũng ngồi kiết già hết. So she also sat in full lotus. That's what children do. They monkey see, monkey do, right? Đã thấy gì mình làm gì nó bắt chước đấy. So she also sat in full lotus. And she sat for the duration of lecture, ngồi cả cái buổi giảng luôn. An hour and a half, ngồi được 1 tiếng rưỡi. Okay, full lotus. Of course, she's fidgeting and she leans forward. Okay, okay. It doesn't matter. For children, get them to cross their legs. Con nít cho nó xếp bằng. Some of them are very flexible. If you can get in half lotus, train yourself in half lotus. It's all it takes. Okay, whatever it takes, cross your legs. After an hour and a half, she told her mother, ngồi 1 tiếng rưỡi đồng hồ, mà con mới kể mẹ cô. He says, after an hour and a half, my legs became numb. 1 tiếng rưỡi, chân nó bắt đầu nó tê. So she stood up, đứng dậy. And then she went home with her mom and said, you know what she told her mom? Nói mẹ sao? She says, Mom, I must admit, sitting for an hour and a half in full lotus, it feels so good. Nói với mẹ là con ngồi 1 tiếng rưỡi đồng hồ kiết già đó. 5, 6 years old, he knows it already. Because your body does not lie to you. Cái cơ thể cái vị nó không gạt cái vị đâu. Okay? It's worth it. Train yourself. Okay? Because, you know, most of meditation classes or whatever spiritual classes, they don't teach you into these things because they don't understand. Những cái lớp khác không dạy cái vị tại người ta không hiểu. This is the quickest way for you to make progress and get so much more out of your time of meditation. Tại quý vị làm như vậy là quý vị cái hưởng cái lợi nó lớn lao hơn nhiều với thời giờ quý vị có. I know time is we don't have enough time nowadays. So if you do something, you meditate, might as well get the most out of your meditation time, and that's your posture. Okay, quý vị thiền mà chỉ có tập ngồi cái chân được là cái gì nó lợi ích lớn như lớn đỡ phí thì giờ của mình. Okay, that's why. All right. Again, I apologize. I'm 10 minutes over, and if you have no more questions, we could go and have a lunch. Thì xin lỗi, ngày này cũng hơi trễ nữa. Nếu quý vị không thắc mắc thì còn không hỏi gì nữa thì chúng ta có thể đi dùng trưa. Yes. Okay. Thanks for coming.